Hôm nay, Ali vào thành phố để bán chiếc xe của mình. Anh muốn có tiền để tiếp tục xây căn nhà của mình. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh ra đến mảnh đất của Ali như mọi khi, trời vẫn còn khá sớm. Mẹ Ali nhìn thấy con trai gần như thức trắng cả đêm nên hỏi: Ali, sao đêm qua con không ngủ được? Ali im lặng một lúc rồi nói: Con cứ suy nghĩ mãi về chuyện bán xe. Có lẽ vẫn phải bán thôi. Chiếc xe này đối với Ali không chỉ là một tài sản. Nó là phương tiện anh sử dụng để đi làm. Và trong hoàn cảnh căn nhà đang xây dở như hiện tại, việc mất xe chắc chắn sẽ khiến mọi chuyện khó khăn hơn. Mẹ Ali cũng hiểu điều đó. Bà hỏi: hay là con mượn tạm xe của ai đó? Nhưng Ali lắc đầu. Nếu mượn thì sau này vẫn phải trả, nên bán xe có lẽ hợp lý hơn. Ali đang cần một khoản tiền mặt lớn, mà những thứ có thể bán lúc này không còn nhiều. Anh nhắc đến số vàng của Parisa. Con không thể bán số vàng đó. Vàng cũng không có nhiều. Lại là đồ của Parisa. Mẹ Ali nhìn con rồi nói: Nếu thật sự cần tiền thì cứ bán trước. Sau này có điều kiện thì mua lại. Nhưng Ali không đồng ý. Anh nói: Không, con và Parisa đang có chuyện. Sau này khi đứa bé chào đời, chuyện chăm sóc con cũng phải tính rõ ràng. Tình hình hiện tại khiến Ali không muốn động vào số vàng, bởi đó là tài sản liên quan trực tiếp đến Parisa. Trong khi quan hệ giữa hai người đang rất căng thẳng, mẹ Ali lập tức khuyên: Đừng quyết định vội. Chuyện của Parisa và đứa bé phải giải quyết thật cẩn thận. Ali không đáp thêm. Anh chỉ nói: Con phải vào thành phố. Mẹ anh vẫn còn lo. Nếu bán xe, sau này đi lại sẽ rất khó. Ali thở dài. Mẹ à, con phải bán. Căn nhà còn phải xây. Đây chính là lựa chọn khiến Ali trằn trọc cả đêm. Giữ xe thì công trình thiếu tiền, bán xe thì bản thân lại mất phương tiện đi làm. Nhưng căn nhà đã xây đến đây rồi. Dừng lại lúc này cũng đồng nghĩa tiền vật liệu, tiền công và tất cả những gì đã bỏ ra sẽ tiếp tục nằm đó. Mẹ Ali cuối cùng nói: Được rồi, con thấy thế nào phù hợp thì làm. Ali quay sang bà Yuda. Bà ơi, bà có đồng ý bán xe không? Bà Yuda cũng không vui khi phải đưa ra quyết định này. Nhưng bà hiểu hoàn cảnh. Bà nói: Nếu bán xe có thể giúp giải quyết khó khăn thì bà đồng ý. Ali nói: Công nhân vẫn chưa được trả lương. Căn nhà đã tốn quá nhiều tiền rồi. Mẹ Ali nhìn con trai rồi nói: Được rồi, con trai. Cứ làm điều con thấy đúng. Ali đứng dậy. Con đã nói chuyện với một người bạn. Anh ấy sẽ cho con mượn xe bán tải một thời gian. Mẹ Ali nói: Chúc con mọi việc thuận lợi. Ali chuẩn bị giấy tờ rồi gọi bà Yuda. Bà ơi, chúng ta đi thôi. Giấy tờ xe cháu mang đủ rồi. Trước khi rời đi, Ali nhìn chiếc xe một lần nữa. Anh nói: Hôm qua cháu đã mang xe đi rửa sạch, chuẩn bị để bán. Ali nhìn chiếc xe sạch sẽ trước mặt rồi nói: Muốn bán được giá tốt thì phải làm cho xe thật sạch. Nhưng giọng anh chậm lại: Thật lòng, cháu vẫn rất tiếc. Bà Yuda cũng nói: Bà thấy bán một chiếc xe chỉ để lấy tiền xây nhà thật sự rất đáng tiếc. Ali đáp: Cháu không muốn bán nó. Bà Yuda nói: Vẫn chưa quá muộn. Cháu có thể suy nghĩ lại. Ali im lặng vài giây, rồi chỉ nói: Chúa ơi, xin hãy giúp con. Cuối cùng, Ali vẫn nổ máy. Chiếc xe rời khỏi mảnh đất. Trên đường đi, Ali nói: Bây giờ chúng ta thử đến đại lý này trước. Bà Yuda nhắc: Nên hỏi thêm vài nơi. Phải cố bán được giá cao nhất. Ali gật đầu. Anh vẫn không quên hỏi: Bà có mệt không? Nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Một lúc sau, hai người đến một cửa hàng mua bán xe. Ali bước vào và nói: Tôi mới mua chiếc xe này chưa lâu. Xe vẫn còn sử dụng rất tốt. Rồi anh thở dài: Dù tiếc,
Nhưng có lẽ chúng tôi phải bán. Bà Hilda đứng bên cạnh nói. Nếu bán thì phải bán được mức giá hợp lý. Ali bắt đầu giới thiệu tình trạng chiếc xe. Xe chỉ có một khuyết điểm nhỏ. Phần cửa có một chỗ bị thủng. Ngoài vấn đề đó, Ali cho rằng chiếc xe vẫn còn rất tốt. Anh nói, theo giá tôi xem trên các ứng dụng, chiếc này khoảng 10.000 đô la. Người thu mua hỏi, anh cần tiền mặt phải không? Ali đáp, vâng. Người này nói, cho tôi số điện thoại. Trước tiên chúng tôi phải xem lại và xác định giá. Ali không muốn quyết định quá nhanh. Anh nói, tôi sẽ hỏi thêm vài nơi. Người thu mua đáp, được, chúng tôi sẽ chờ. Ali cùng bà Hilda bước ra. Vừa rời cửa hàng, Ali đã nói, có vẻ họ không muốn mua với giá cao, trong khi xe vẫn còn tốt. Bà Hilda cũng không muốn Ali bán rẻ. Vì vậy hai người tiếp tục đến một cửa hàng khác. Vừa bước vào, chủ cửa hàng đã chào. Xin chào, chúc mọi người mạnh khỏe. Ali đáp, xin chào, cảm ơn anh. Rồi nói thẳng, chúng tôi muốn bán chiếc xe. Chủ cửa hàng mời ngồi. Sau đó hỏi, anh cần tiền mặt đúng không? Ali đáp, vâng, xe không có vấn đề gì đáng kể. Chủ cửa hàng nói, chúng tôi có thể thanh toán từng phần, nhưng trước tiên phải xem xe. Ali dẫn người này ra ngoài. Anh nói rõ lý do. Chúng tôi cần bán xe vì đang thiếu tiền xây sửa nhà. Ali còn chỉ vào lốp dự phòng. Lốp này vẫn chưa từng sử dụng. Sau khi người mua kiểm tra xong, Ali hỏi, anh trả bao nhiêu? Người chủ nói, 9.500 đô la. Rồi giải thích, anh cũng phải để chúng tôi có chút lợi nhuận. Ali nghe mức giá này rồi quay sang bà Hilda. Bà ơi, giá ở đây tốt hơn những nơi trước. Bây giờ chúng ta lại đang rất cần tiền. Bà Hilda biết Ali vẫn tiếc chiếc xe, nhưng bà cũng hiểu có lẽ khó tìm được lựa chọn tốt hơn. Bà nói, không sao, có thể đây là giá tốt nhất rồi. Ali nhìn chiếc xe thêm một lần, rồi cuối cùng nói, vậy chúng tôi đồng ý. Quyết định được đưa ra. Chiếc xe mà Ali đã cố giữ suốt thời gian qua, cuối cùng vẫn phải bán. Ali nói, bà ơi, cháu muốn nhận tiền mặt. Chủ cửa hàng hỏi, tôi viết giấy xác nhận nhé. Ali đáp, được, anh vẫn nhắc. Xe không có vấn đề gì, nó vẫn còn rất tốt. Sau đó, hai bên bắt đầu viết giấy giao dịch. Ali nói, chúng tôi đang cần tiền mặt. Người chủ giải thích, một nửa sẽ thanh toán ngay, nửa còn lại sẽ trả bằng séc vào ngày mai. Ali suy nghĩ rồi nói, được. Chủ cửa hàng nói, vậy thỏa thuận xong. Ali quay sang bà Hilda, cháu biết bà tiếc xe, nhưng chúng ta thật sự không còn nhiều lựa chọn. Giấy tờ giao dịch cần đầy đủ chữ ký của các bên liên quan. Vì chiếc xe đứng tên Ali và bà Hilda nên cả hai đều ký tên bán xe. Sau khi hoàn tất, chủ cửa hàng nói, chúc mừng. Ali đáp, cảm ơn. Người chủ hỏi, mọi người hài lòng với mức giá này chứ? Ali nói, vâng, giá này khá tốt. Hãy chuyển tiền vào tài khoản giúp chúng tôi. Nhưng rồi một vấn đề rất thực tế lập tức xuất hiện. Ali hỏi, anh có thể chở chúng tôi cùng đồ đạc về nhà không? Người chủ lắc đầu, xin lỗi, tôi không có thời gian. Ali chỉ có thể nói, được rồi, cảm ơn. Người chủ chúc mọi việc thuận lợi nhé. Ali cùng bà Hilda bước ra ngoài. Chiếc xe giờ đã không còn thuộc về họ. Ali nói, chúng ta bắt taxi về thôi. Hôm nay họ sẽ chuyển một nửa số tiền. Rồi anh nhìn con đường trước mặt, từ giờ chúng ta không còn xe nữa, phải tìm taxi. Chỉ vài phút trước, Ali còn tự lái xe đến đây. Bây giờ anh đã trở thành người phải đứng bên đường tìm phương tiện về nhà. Đó là khoảnh khắc khiến việc bán xe trở nên thật hơn rất nhiều. Ali nói, bà đi cùng cháu lấy thêm ít đồ. Hai người tranh thủ ghé cửa hàng vật liệu.
Ali mua một số thứ đang cần cho công trình rồi nói với người bán. Nếu món nào không đúng, tôi sẽ quay lại đổi. Sau khi xong việc, Ali nói, tạm biệt, việc thanh toán sẽ sớm hoàn tất. Người chủ đáp, cảm ơn. Bước ra khỏi cửa hàng, Ali lại nói, chúng ta phải tìm xe về. Anh thở dài, xe đã bán rồi. Từ bây giờ đi đâu cũng phải nhờ người khác. Bà Hilda nói, thử gọi bạn của cháu xem. Ali gật đầu. Một lúc sau, hai người được đưa đến đầu con hẻm. Ali nói, chúng ta vừa xuống xe ở đây. Bà Hilda vừa đi vừa nói, giá mà còn xe, sẽ tiện hơn nhiều. Nhưng giờ đây hối tiếc cũng không thay đổi được gì. Ali đã chọn tiền xây nhà. Và đổi lại, anh mất chiếc xe. Ali cùng bà Hilda đi bộ về mảnh đất. Nhưng ngay khi vừa bước vào, một cảnh tượng khiến Ali lập tức thay đổi sắc mặt. Đồ đạc trong lều bị xáo trộn, quần áo bị lục ra. Và đứng giữa căn lều chính là Parisa. Ali gần như không tin vào mắt mình. Anh hỏi, Parisa, cô đang làm gì vậy? Rồi nhìn xung quanh. Tại sao nhà cửa lại bị bới tung thế này? Cô đang làm mẹ tôi rất mệt. Ali yêu cầu, giải thích đi. Nhưng Parisa không quan tâm đến chuyện căn nhà. Câu đầu tiên cô hỏi là, vàng đâu? Parisa lập tức nhắc, đừng chạm vào tôi. Ali nói, cô không được tự ý đến đây gây chuyện. Tại sao cô lại ở đây? Parisa chỉ đáp, vàng là của tôi. Ali nói thẳng, tôi sẽ không đưa. Vàng đang được giữ an toàn. Rồi anh lại hỏi, tại sao cô làm nhà cửa bừa bộn thế này? Parisa tiếp tục, đừng chạm vào tôi. Rồi cô quay sang bà Hilda. Bà Hilda, đừng xen vào. Bà Hilda nhìn quần áo của mình bị lôi ra ngoài rồi buồn bã nói, quần áo của tôi bẩn hết rồi. Ali bắt đầu nổi nóng, đi đi. Nhưng Parisa nói, nếu chúng ta thật sự ly hôn, thì chuyện nhẫn và vàng cũng phải giải quyết rõ ràng. Ali hỏi, cô định bán cả nhẫn cưới sao? Parisa đáp, đưa vàng cho tôi. Tôi không muốn tiếp tục sống như thế này nữa. Câu nói ấy khiến Ali không còn muốn né tránh chuyện ly hôn. Anh nói, vậy chúng ta sẽ ly hôn. Đi đi. Parisa vẫn tiếp tục tìm đồ. Mẹ của Parisa cũng có mặt. Bà nói với Ali, tránh xa con gái tôi. Anh đang khiến cuộc sống của Parisa rối thêm. Ali lập tức yêu cầu, ra khỏi đây. Tôi phải nói chuyện với Mohammed Riza. Nhưng mẹ Parisa lại nói, đưa vàng cho Parisa. Ali đáp, tôi sẽ gửi giấy tờ ly hôn. Đừng tiếp tục làm phiền tôi. Đi đi. Parisa vẫn chỉ lặp lại, đưa vàng cho tôi. Ali nói, không. Bà Hilda cố làm dịu. Parisa, vào phòng đi. Bà khuyên, cô là vợ Ali. Hai người phải tự nói chuyện với nhau. Ali cũng nói, đừng khiến mọi chuyện nghiêm trọng hơn. Nhưng Parisa vẫn không đổi yêu cầu, đưa vàng cho tôi. Ali quay sang mẹ Parisa. Bà đến đây mà chưa nói với Mohammed Riza. Bà đáp, Mohammed Riza biết rồi. Ali không tin hoàn toàn. Anh lập tức lấy điện thoại gọi cho bố Parisa. Trong lúc đó, mẹ Parisa nói với con gái, đi thôi. Cuộc gọi được kết nối. Bố Parisa ở đầu dây bên kia nói, đừng làm việc quá sức nhé. Ali lập tức kể, vợ anh và Parisa đã đến chỗ chúng tôi. Đồ đạc trong nhà bị đảo lộn hết. Bố Parisa nói, tôi đang ở xa. Sau đó đồng ý sẽ chờ để mọi người nói chuyện rõ ràng. Parisa lúc ấy vẫn nhắc, đừng chạm vào tôi. Ali nhìn cô rồi nói, vì cô đang mang thai, tôi không muốn tiếp tục cãi. Nhưng anh cũng tuyên bố, tôi sẽ sớm làm thủ tục ly hôn. Parisa đáp, đừng can thiệp vào cuộc sống của tôi. Sau khi Parisa và mẹ rời đi, Ali nhìn lại căn nhà. Anh nói, họ làm bẩn hết rồi. Rồi quay sang mẹ mình, mẹ ơi, sao mẹ không gọi cho con? Mẹ Ali đáp, mẹ có gọi, nhưng con không nghe. Họ đến vì chuyện vàng. Mẹ rất lo. Ali nhìn quần áo và đồ dùng nằm trên sàn. Họ ném đồ xuống hết.
Mẹ Ali nói. Mẹ cô ấy cũng đi cùng. Ali vẫn bức xúc. Họ đến mà chưa nói rõ với Mohammed Riza. Con đã vất vả lắm mới về được đây. Bởi chính hôm nay Ali vừa bán xe. Ngay cả việc quay về nhà cũng phải nhờ phương tiện của người khác. Mẹ Ali nói. Askan lại không có nhà. Mẹ chỉ ở đây một mình. Ali lo rằng chuyện vẫn chưa kết thúc. Anh nói, có lẽ xe Fide còn quay lại vì số vàng. Mẹ Ali không muốn tiếp tục nói. Bà nói, thôi, không cần nấu gì thêm. Mẹ làm một ít mì Ý rồi. Con ăn thử đi. Ali dù đang tức giận vẫn nói, đồ mẹ nấu lúc nào cũng ngon. Nhưng anh chưa kịp nghỉ, bà Hilda lại gọi. Ali, lại đây nối vòi nước. Ali nói, bà đợi cháu một chút. Rồi lại bước vào công việc. Bà Hilda nhắc, cẩn thận nhé. Ali nhìn chỗ nối rồi nói, bà quấn thêm băng keo vào đây. Hai người bắt đầu lắp vòi. Một lúc sau, công việc hoàn thành. Bà Hilda nói, mở thử nước xem. Ali xoay vòi. Không có gì chảy ra. Anh nói, không có nước. Chúng ta vẫn phải nối vòi trong phòng tắm. Anh gọi, lấy cho cháu một con ốc. Bà Hilda hỏi, có cần loại lớn hơn không? Ali đáp, không. Sau đó anh nhìn tường. Chúng ta nên mua một giá treo vòi sen. Như vậy phòng tắm gần như dùng được rồi. Ngay lúc ấy, Ali kiểm tra tài khoản. Anh nói, bà ơi, tiền bán xe đã được chuyển vào rồi. Bà Hilda nghe vậy lại thấy tiếc. Tiếc chiếc xe quá. Ali thở dài. Nhưng bán rồi thì thôi. Quyết định không thể quay lại nữa. Khoản tiền mà Ali cần cuối cùng đã có. Nhưng đổi lại, chiếc xe đã biến mất khỏi sân. Không lâu sau, Ali lại ra ngoài tưới nước cho lớp xi măng. Anh nhìn đống đất và vật liệu rồi nói, chỗ này đang ảnh hưởng lối đi của hàng xóm. Phải thu dọn lại. Bà Hilda nói, Ali, chúng ta phải xây thêm một căn phòng. Ali đáp, cháu phải gọi nhà thầu. Anh bắt đầu tính. Phải mua cốt thép, cát, xi măng. Ngày mai nhà thầu sẽ đến. Nhưng dù vừa có tiền bán xe, chi phí phía trước vẫn rất lớn. Ali lại nói, chuyện với Parisa khiến tất cả mọi người rơi vào tình cảnh quá khó. Bà Hilda khuyên, đừng nghĩ nhiều nữa. Cô ấy đang mang thai. Ali không đáp. Anh gọi, bà mang dây với thước đo ra đây. Đúng lúc ấy, Askan bước tới. Anh nói, đừng làm việc quá sức. Ali đáp, cảm ơn. Rồi hỏi, anh giúp tôi xây căn phòng này được không? Askan nhìn quanh rồi hỏi điều đầu tiên, xe bán rồi à? Ali đáp, đúng vậy, 9.500 đô la. Askan hiểu vì sao Ali phải làm vậy. Ali tiếp tục, tôi gọi nhà thầu rồi. Ngày mai ông ấy sẽ đến. Nhưng tôi vẫn phải đưa séc để ông ấy mua cốt thép. Hiện tại tôi chưa đủ tiền mặt cho tất cả. Dù vừa nhận được tiền từ chiếc xe, số tiền ấy vẫn không thể giải quyết mọi thứ. Ali gọi, Hilda, tắt nước giúp cháu. Askan bắt đầu tư vấn vị trí căn phòng. Chỗ này nên cách ranh đất một khoảng, để sau này còn lối đi. Ali hỏi, có nên làm kết cấu chắc hơn không? Askan đáp, có. Ali nói, vậy làm giống căn phòng trước. Nhưng bà Hilda lại nhắc, đây chỉ là phòng tạm, không cần đầu tư quá nhiều. Bà lau mồ hôi. Trời nóng quá. Ali nói, vâng, ở đây lại chưa dùng được điều hòa. Askan cũng thấy thời tiết ngày càng khó chịu. Anh nói, phải xây nhanh. Trời càng ngày càng nóng. Ali lại nghĩ đến một hạng mục khác, còn phải làm cửa ra sân. Tôi phải đi lấy cửa sớm. Cứ như vậy, một việc nối một việc. Tiền bán xe vừa vào tài khoản nhưng danh sách cần mua đã lập tức dài ra. Một lúc sau, Ali, bà Hilda và mẹ Ali cùng ngồi xuống ăn trưa. Trong lúc ăn, Ali nói, tôi còn phải đi cắt tóc. Sau bữa trưa, Ali và bà Hilda lại ra ngoài. Bà nói,
Bà sang lấy sẻng của Askan. Ali đáp, được, cháu chờ. Rồi anh còn nhắc, bà về sớm nhé. Hai người tiếp tục đo phần căn phòng tạm. Ali hỏi, 2 mét có đủ không? Bà Hilda nói, đủ, chúng ta chỉ cần một chỗ để nấu ăn. Không ai còn nghĩ đến một không gian rộng rãi hay đẹp đẽ. Chỉ cần đủ dùng. Thế là được. Bà Hilda bắt đầu gom rác. Bà nói, bà sẽ đốt số này. Ali đáp, vâng, anh lại nghĩ đến ngày mai. Cháu còn phải dùng máy. Ngày mai công nhân đến rồi. Cháu đi lấy máy. Nhưng rồi, Ali lại dừng công việc. Anh nói, bà ơi, cháu phải vào thành phố. Bà Hilda hỏi, lại đi đâu? Ali đáp, cháu phải tự nói chuyện với Mohammed Riza. Chuyện Parisa và mẹ cô ấy phải giải quyết rõ. Mẹ Ali nghe vậy nói, Mohammed Riza biết chuyện rồi. Nếu cần thì mẹ sẽ trực tiếp nói với ông ấy. Ali vẫn không yên tâm. Mỗi lần Parisa và mẹ cô ấy đến đây, mọi chuyện lại căng thẳng. Bà Hilda nói, vậy chúng ta cùng đi. Đợi bà một chút. Mẹ Ali cũng nói, mẹ đi nữa. Ali biết cuộc nói chuyện này có thể quyết định rất nhiều thứ. Anh nói, con phải nói chuyện với Mohammed Riza để đưa ra quyết định cuối cùng. Không thể tiếp tục cãi nhau mãi. Ali nhắc, nhà họ hơi xa. Mẹ anh đáp, không sao, mẹ cũng muốn hiểu vấn đề giữa hai bên. Trước khi đi, Ali nói thẳng, mẹ à, con đang nghiêm túc nghĩ đến chuyện ly hôn Parisa. Rồi anh nhắc lại điều khiến mình rất tức giận. Parisa còn đuổi mẹ ra khỏi nhà. Một lúc sau, Ali, mẹ anh và bà Hilda cùng lên đường đến nhà Parisa. Không còn xe riêng. Họ phải tìm phương tiện khác. Chỉ trong một ngày, Ali vừa bán xe, vừa đối đầu với Parisa vì vàng. Và giờ lại phải đến nhà bố mẹ vợ để nói chuyện về tương lai hôn nhân. Khi đến nơi, Ali bước lên trước. Anh nói, để con gõ cửa. Một lát sau, Parisa xuất hiện. Vừa nhìn thấy Ali cùng mọi người, cô lập tức cảnh giác. Parisa hỏi, mọi người đến đây làm gì? Cô muốn ngăn mọi người bước vào. Nhưng Ali đẩy cửa và đi vào, nói, chúng tôi đến để nói chuyện. Mohammed Riza đâu? Mẹ Ali lập tức nhắc con, trước tiên phải bình tĩnh. Nói chuyện tử tế. Bình tĩnh nào. Ali bước vào phòng. Khi nhìn thấy bố Parisa, anh lập tức nói, Mohammed Riza, vợ anh và Parisa đã đến chỗ chúng tôi. Sau đó đồ đạc trong nhà bị đảo lộn hết. Mẹ Ali vẫn cố giữ phép lịch sự. Trước tiên mọi người chào hỏi rồi nói chuyện. Bố Parisa hỏi, có chuyện gì vậy? Ali không vòng vo nữa. Anh nói, nếu Parisa muốn tiếp tục sống với tôi, cô ấy có thể quay về. Nếu không, tôi sẽ làm thủ tục ly hôn. Căn phòng lập tức im lặng. Bố Parisa hỏi, tại sao mọi chuyện lại đến mức này? Ali giải thích, Parisa và Sefide muốn lấy những chiếc vòng vàng. Parisa lập tức nói, tôi muốn giữ những chiếc vòng đó. Ali hỏi, trước đây cô đâu có đeo. Tại sao bây giờ lại nhất quyết lấy? Parisa đáp, vậy lấy tiền đâu xây nhà? Ali nói, tôi đã bán xe để lấy tiền xây nhà rồi. Bây giờ vấn đề lớn nhất không còn là tiền, mà là chuyện giữa tôi và Parisa. Rồi Ali nói thẳng, tôi sẽ ly hôn. Bà Hilda lập tức can, bình tĩnh đã. Ali lại chỉ ra điều mình cho là nguyên nhân khiến mâu thuẫn lớn hơn. Sefide đang làm mọi chuyện thêm căng. Bố Parisa lúc này quay sang Sefide. Tại sao cô cứ xen vào chuyện của hai đứa? Đừng khiến hôn nhân của chúng rối thêm. Ali nói, chúng tôi cũng chịu đựng quá nhiều rồi. Nhưng mẹ Parisa lập tức phản bác, họ đang nói dối. Bố Parisa hỏi, vậy tại sao cô lại làm quần áo và đồ đạc bên đó bị vứt xuống sàn? Mẹ Parisa nói,
mọi người đang là khách. Hãy nói chuyện bình tĩnh. Ali đáp, chúng tôi chỉ tới để giải quyết. Bố Parisa nói, mọi người có thể nói trực tiếp với Parisa. Ali quay sang vợ. Tại sao cô lại làm mọi thứ rối tung? Parisa đáp, tại anh giấu vòng tay của tôi. Mẹ Parisa nói, Ali, số vòng đó cũng liên quan tới Parisa. Parisa lại nói, Ali, chuyện đó không liên quan đến anh. Ali bắt đầu khó chịu. Đừng chạm vào tôi. Rồi anh nói, chúng tôi muốn rời đi. Vợ anh chỉ làm mọi chuyện rắc rối hơn. Bố Parisa lập tức, mọi người bình tĩnh. Parisa lại nói, mau ra ngoài. Bố cô phải nhắc, họ đang là khách. Parisa, im lặng một chút. Ali nói, chính Parisa trước đây cũng muốn xây nhà. Nhưng Parisa đáp, Ali chẳng có đủ tiền, mà lúc nào cũng muốn xây. Ali nghe vậy gần như không thể chấp nhận. Anh nói, tôi vừa bán chiếc xe tốt nhất của mình, chỉ để có tiền xây căn nhà đó. Đó là điều Ali đã hy sinh ngay trong ngày hôm nay. Parisa lập tức hỏi, vậy tại sao trước đây anh không tính bán xe, mà lại nhắc đến vàng? Rồi cô nói, ra ngoài đi. Ali nhắc, giữ khoảng cách với tôi. Căng thẳng tiếp tục tăng. Và rồi, trong lúc tức giận, Parisa cầm kính của Ali rồi ném đi. Ali lập tức nói, cô làm vỡ kính rồi. Bố Parisa phải lên tiếng, Parisa, bình tĩnh lại. Nhưng đối với Ali, hành động này gần như là giới hạn cuối cùng. Anh nói, nếu mọi chuyện vẫn cứ tiếp tục như thế này, tôi sẽ thật sự làm thủ tục ly hôn. Chúng tôi đi. Mẹ Parisa cũng không muốn tình hình vượt quá giới hạn. Bà nói, đừng cãi nhau nữa. Đừng làm cuộc sống con gái tôi tan vỡ. Ali gọi, mẹ ơi, đi thôi. Nhưng mẹ Ali vẫn không thể rời đi mà không nhắc Parisa. Bà nói, Parisa, con phải nghĩ đến sức khỏe của mình. Và cả đứa bé nữa. Parisa chỉ nói, mọi người ra ngoài đi. Ali cũng nhắc, chuyện của đứa bé phải được giải quyết an toàn. Mẹ Ali tiếp tục, đừng cãi nữa. Parisa nói, ra ngoài, tôi không muốn nhìn cảnh cãi nhau nữa. Ali nói, đừng chạm vào tôi. Parisa nhắc, anh đã nói chuyện với Mohammed Riza rồi. Ali nhìn cô rồi nói, cô đã quyết định nghe theo lời mẹ, thì bây giờ hãy để mọi người yên. Đừng chạm vào tôi. Parisa đáp, đừng đến đây gây chuyện nữa. Ali chuẩn bị bước ra nhưng vẫn quay lại nói một câu cuối, sau này cô có thể sẽ hối hận vì những quyết định được đưa ra lúc nóng giận. Parisa không muốn nghe nữa. Cô nói, đừng gây rắc rối cho tôi. Anh mau biến đi. Và cuộc nói chuyện kết thúc trong bầu không khí nặng nề như thế. Không có hòa giải. Không có lời hứa Parisa sẽ quay về. Chỉ có thêm một lần Ali nhắc đến ly hôn. Và sau cuộc đối đầu hôm nay, hai người đã thật sự bước đến một ranh giới mà chỉ cần thêm một cuộc tranh cãi nữa, mọi chuyện sẽ không còn đường quay lại.